tự nhiên mình được hưởng một đứa con về làm con mình. Vậy thì hà cớ gì mà mẹ chồng lại không yêu con dâu? Mình nghĩ là cũng không thể nào mà đòi hỏi mẹ chồng mình phải coi mình như là con đẻ được. Thực sự điều đấy là rất là khó. Ở riêng hay là ở chung thì cũng các thành viên trong gia đình cũng đều cảm thấy rất là vui vẻ, rất là hạnh phúc. Hầu như có thể nói là các câu chuyện mà phiền lòng về các con thì rất hiếm khi xảy ra. Dịp nào đó thì bao giờ có những cái lời chúc, một cái bó hoa. Nếu ở gần thì là hoa thật, còn nếu ở xa thì là hoa trên Facebook. Có một cái khó chịu nào đó, có một cái bực mình nào đó với các con thì nhiều lúc nghĩ lại những cái kỷ niệm đó lại làm cho lòng mình nó dịu đi. Mình ốm mình vẫn cố gắng đi làm thì bà ở nhà bà nấu cho mình. Hoặc bà cũng bảo là thế mày có thèm cái gì không thì để mai ta đi chợ mua cho. Bố mẹ thì cũng đã thích mình từ lâu rồi ấy. Lúc về đấy thì ông bà nói chung mình nhiều việc mình không biết lắm nên là bố mẹ cũng bảo từng tí một. Cái việc trở lại đi làm phim mà mọi người thấy ở Diệu Hương, đó là cái ơn mà bố mẹ chồng mình đã cho mình. Ông bà thuyết phục chồng, ông bà tạo điều kiện bay về nước để hỗ trợ. Có khi là mình dễ nói chuyện với bố mẹ chồng mình hơn là chồng mình, bởi vì chồng mình hơi ra trường. Đến bốn cô chồng cơ. Cũng có những cái bài Tết mọi người cứ tưởng tượng xem một cô dâu mới về xong cô là nghệ sĩ, mọi người đều đặt rất là nhiều những câu hỏi. Bình thường là bây giờ là có đỗ xanh thì người ta bóc hết vỏ rồi đúng không? Về chỉ phải ngâm thôi. Nhưng mà bà cô là vỡ cái đỗ ra làm đôi. Thế xong rồi xong rồi ngâm. Xong bảo bây giờ đãi cái đỗ đi. Khóc ròng luôn. Nhưng mà mình ở chung thì mình lúc nào mình tâm lý mình cũng nặng nề lắm. Sợ nấu không vừa khẩu vị ông bà này, sợ ngủ dậy muộn này, sợ buổi sáng ông bà phải gọi mình dậy này, sợ rất là nhiều thứ. Sống riêng thì thôi không biết, nhưng sống chung nhìn thấy cái phòng của con nó bừa bộn như vậy thì các bà mẹ, nhất là mẹ chồng, hay bức xúc lắm. Cô cũng hiểu các cháu như thế nào, nhưng cô thấy bạn bè cô ấy thì rất hay bức xúc. Và cái bức xúc ấy, những cái lúc mà ngồi nói chuyện với nhau ấy thì rất là hay chia sẻ. Mà toàn những cái bức xúc, những cái chuyện rất là lặt vặt như thế thôi. Nhưng mà từ những cái nhỏ thì hay nâng lên thành những cái đánh giá. Mình nấu theo cái cách mà mình nghĩ là rất là ngon, mọi người ăn sẽ rất là ngon miệng. Thế nhưng mà khi mà mình bưng cái món ăn đấy ra, bày ra mâm thì gia đình chồng lại không hào hứng và có thể là chê thẳng thừng là ăn khó ăn. Như đấy nó cũng là làm cho mình khó chịu. Là bố mẹ cũng nhắc nhở là con phải nấu thế này. Đôi khi nói cái lời thỉnh thoảng ví dụ kiểu hơi quá là mình cảm thấy rất là bị tổn thương. Chỉ cần nói vài câu bình thường thôi nhưng mà mình cảm thấy quá là nặng nề với mình ấy. Cao trào đến cái mức mà mình mấy tháng mình cũng không có về nhà thăm bà. Bởi vì là bà đã nói một câu mà mình cảm thấy rất là tự ái, thấy rất là tổn thương. Bà nói rằng là mình chưa bao giờ làm tròn nhiệm vụ của một con dâu. Mình cảm thấy mình rất là tổn thương. Và mình đã nghĩ rằng là nếu bà không coi mình là con dâu, mình không cần thiết phải cố gắng quá. Mình không còn cố gắng nữa. Và 3 tháng mình không về, mình không về nhà chồng. Thì mình sau đó thì lại trở lại bình thường. Nhưng mà đó là một cái tổn thương mà mình nghĩ là mình không bao giờ quên được. Phải bắt buộc phải ở chung với ông bà thì mới ở thôi, còn nhưng mà không phải ở chung thì tốt nhất là ở riêng cho nó thoải mái. Ở đâu thì là con dâu không muốn sống chung mẹ chồng, chính xác là như thế. Muốn tự ở riêng khổ hay là sướng là muốn là tự lập, tôi thích như thế thôi. Mình luôn luôn mời bố mẹ là bố mẹ về với con. Nhưng mà cái
mình rất là khó, bởi vì là khi mà nói ra thì mà ôi giời, cô này nói thế thôi, một năm về mấy tháng thì chả vùng vập yêu thương nhau thì sao đó. Thế nhưng mà mình rõ ràng là khi mà ông bà về là mình yên tâm lắm. Nên có cái cuộc sống độc lập khi mà các con cái đã trưởng thành. Mọi người thì cứ nghĩ là ở chung với cả bố mẹ chồng á thì sẽ được hỗ trợ thế nọ thế kia á, nhưng mà mình thì mình không nghĩ như thế. Cái việc mà hỗ trợ là rất là đáng quý, thế nhưng mà không có nghĩa là cứ phải sống chung. Thì ở chung với ở riêng đấy là do hoàn cảnh của mỗi gia đình. Chỉ có điều rằng ở chung hay ở riêng nó không trực tiếp, nó không phải là lý do lớn nhất để nói rằng là tôi hạnh phúc hay tôi không hạnh phúc. Gia đình là một mối quan hệ lỏng lẻo nhất. Tại vì sao? Tại vì khi mà hai người kết hợp với nhau nó như hai con nhím ấy. Nếu mà anh cứ xù lông ra, anh sẽ làm đau nhau. Nếu mà anh phải bỏ hết những cái gai á, thì nó không là con nhím rồi. Con nhím mà mất cái gai nó không là con nhím, nhưng mà nó sẽ sống được với nhau. Thì gia đình nó là thế. Hai lớn người ta bảo là cãi sậy nảy cái ôm. Nếu như mà chúng ta không chia sẻ từ những cái điều nhỏ nhất, không ngồi với nhau từ điều nhỏ nhất, nó cứ tích, sợ nhất là những mâu thuẫn bị tích cộp, để đến một ngày nó không thể giải quyết được nữa. Bởi vì Hương cũng thấy rằng là sự vị tha của người lớn, Hương cũng nói với mọi chia sẻ rằng là vị tha của người lớn lớn hơn rất nhiều những sự va chạm của người trẻ chúng ta. Vấn đề là chúng ta có dám mở lòng để chia sẻ với người lớn hay không. Quan trọng nhất nữa là phải phát biểu những gì mà mình nghĩ, và thực sự là phải lắng nghe người khác nữa để mà tự điều chỉnh cái cách sống của mình để làm thế nào mà nó hòa hợp nhất giữa các thế hệ. Nên nhớ là như thế này, một gia đình chỉ có thể gắn kết khi mà thường xuyên giao lưu, trao đổi, trò chuyện, tâm sự với nhau. Cô thì thường thấy mọi người nói như thế này này, là tôi rất là quý con dâu, coi nó như con gái mình. Hay là quý con rể lắm, coi nó như con trai mình. Thực ra ở một khía cạnh nào đó, cô thấy chính cái quan niệm đó đấy sẽ dẫn đến những cái mâu thuẫn. Mình không muốn can thiệp quá nhiều vào cuộc sống của các con đâu, bởi vì những cái xích mích mà mình đã từng trải qua ấy thì chủ yếu nó đến từ phía là bà quá là quan tâm đến con. Thì cư xử với con dâu và con rể, ngoài cái tình thương ra, phải có một cái sự tế nhị. Nên là thân mật nhưng không xuồng xa, tức là vẫn phải có một cái khoảng cách nào đó để cho vợ chồng trẻ có cái sức sống của mình, những người già có cái cuộc sống theo cái lứa tuổi của mình. Là bậc bố mẹ thì không can thiệp sâu vào chuyện gia đình của các con. Con mình nó có cuộc sống hạnh phúc. Đấy là cái mong mỏi nhất của các bậc làm cha làm mẹ. Tại sao cứ muốn con mình có hạnh phúc mà lại cứ không cư xử tốt với con dâu, thì làm sao mà con trai mình nó hạnh phúc được? Ví dụ vì là bố mẹ chồng, cho nên bao giờ cũng là có cái cách xử lý là thiên về con dâu, là để con dâu không cảm thấy là một mình tôi một chiến tuyến, thì khi đấy con dâu sẽ có thể trải lòng hết và mọi khúc mắc thì đều có thể giải quyết được. Mình mong muốn gia đình chồng thay đổi hay gia đình chồng muốn mình thay đổi, mục đích cuối cùng cũng là để cho những người sống trong gia đình hòa hợp và thoải mái với nhau nhất. Mọi sự nếu xuất phát từ cái tình cảm yêu thương ấy thì nó sẽ hóa giải được dễ dàng lắm. Phải xuất phát từ chính cái tình cảm chân thực thì bố mẹ và con cái mới có thể có được cái mối quan hệ tốt đẹp.